Salut, bienvenue à notre chaîne podcast de Viti Rouge. Et aujourd'hui, je vais vous faire un épisode de prononciation, mais en retenant le vocabulaire essentiel pour le niveau A1. Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ làm cho các bạn một tập podcast liên quan tới từ vựng dành cho A1. Alors, on a déjà bien commencé l'apprentissage du français avec la prononciation et maintenant, c'est le moment d'attaquer à des mots et avec des sons et avec des groupes de mots qui vous aident dans la formation des phrases. Chúng ta đã học gần hết những cái phần phát âm rồi. Vì vậy, thế nên hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục với cái nội dung khác trong việc học tiếng Pháp, đó chính là phần từ vựng. Và từ âm thì chúng ta có thể tạo ra từ nhiều từ thì chúng ta có thể tạo thành câu. Je vais diviser en petits groupes et pour chaque groupe, je vais vous donner une photo ou une image et donc on va essayer de ne pas trop noter plus de vietnamien sur l'image ou sur le tableau de vocabulaire. Ở đây mình sẽ chia các cái từ thành các cái nhóm và trong mỗi nhóm thì mình sẽ cho các bạn một cái hình ảnh minh họa. Và ý tưởng ở đây là chúng ta sẽ hạn chế ít nhất có thể viết hay là ghi chú bằng tiếng Việt vào đó. Vậy các bạn sẽ không có học trên một cái bảng mà quá nhiều từ tiếng Việt, học và chỉ đọc tiếng Pháp rồi đọc tiếng Việt bên cạnh. Nhưng mà đây chúng ta sẽ có cái hình minh họa và từ hình minh họa đó thì các bạn có thể nắm được trực quan luôn cái từ tiếng Pháp là gì. Donc je vais vous faire cas par cas, c'est-à-dire que je vais vous présenter un groupe de mots et ensuite je vais faire la liste et après je vais vous expliquer c'est quoi le son. Chúng ta sẽ bắt đầu theo từng nhóm. Sau khi đọc hết tất cả những cái từ có ở trong cái nhóm đó thì chúng ta sẽ đi qua việc tìm hiểu nghĩa sơ lược từ trên xuống dưới rất nhanh bằng tiếng Việt. Có thêm một cái phần ghi chú nhỏ bằng tiếng Việt thì để giúp chúng ta bảo đảm một việc là chúng ta không có bị nhầm lẫn trong việc là định nghĩa các cái từ này. Tout d'abord, ma famille. Ma famille. Mes grands-parents. Mes grands, mes grands-parents, mon grand-père, ma grand-mère, mon grand-père, ma grand-mère, mon père, ma mère, mon oncle, ma tante, mon frère, moi, ma sœur, mon cousin, ma cousine. Encore une fois, chúng ta lặp lại một lần nữa. Ma famille, mes grands-parents, mon grand-père, ma grand-mère, mon père, ma mère, mon oncle. Các bạn lưu ý chỗ này chúng ta có nối qua nhé, từ chữ N sang chữ O này. Mon oncle, ma tante, mon frère, moi, ma sœur, mon cousin, ma cousine. Encore une fois mais plus rapide. Bây giờ mình sẽ đọc cho các bạn một lần nữa nhưng mà nhanh hơn. Ma famille, mes grands-parents, mon grand-père, ma grand-mère, mon père, ma mère, mon oncle, ma tante, mon frère, moi, ma sœur, mon cousin, ma cousine. Ou encore plus vite, hoặc là chúng ta đọc nhanh hơn nữa. Ma famille, mes grands-parents, mon grand-père, ma grand-mère, mon père, ma mère, mon oncle, ma tante, mon frère, moi, ma sœur, mon cousin, ma cousine. Voilà, c'est tout. Và đối với lần lượt từ trên xuống dưới, chúng ta sẽ có trên cái cây này, đó chính là gia đình của tôi, ma famille. Đầu tiên là ông bà tôi, grands-parents. Tiếp theo là bố và mẹ tôi, mon père et ma mère. Các bạn thấy là trong tiếng Pháp hay là trong tiếng Anh cũng vậy thì người ta không có phân biệt ra là ông bà nội hay ông bà ngoại. Như vậy trong trường hợp này chúng ta tưởng tượng là đây là ông bà nội đi.
và ông bà nội có 2 người con là bố tôi và chú tôi. Như vậy thì chúng ta quan sát trên cái hình này thì chúng ta sẽ dễ giải thích nó bằng tiếng Việt hơn. Mon père et ma mère là bố tôi và mẹ tôi. Mon oncle et ma tante, đây là chú tôi và dì tôi. Mon oncle et ma tante. Mon frère là có thể là anh tôi hoặc là em tôi, anh em trai đều được. Moi, ma sœur, có thể là chị tôi hoặc là em gái tôi. Thì thường trong một vài trường hợp thì các bạn có thể thêm chữ grand và chữ petit vào. Ví dụ như mon grand frère và mon petit frère, chúng ta có thể chọn cách đó. Còn nếu không thì thực ra các bạn chỉ cần nói mon frère thì trong giao tiếp thì đối với lại người phương Tây thì họ không cần phải để ý xem mà rốt cuộc là đó là người lớn tuổi hơn mình hay nhỏ tuổi hơn mình. Rồi mon cousin và ma cousine, tức là anh chị em họ của tôi. Mon cousin, ma cousine. Tiếp theo là chúng ta có những cái từ vựng về màu sắc. Ensuite, on a des mots pour parler de la couleur. Tiếp theo chúng ta sẽ có những cái từ vựng chỉ về màu sắc. Et on va faire 4 fois de lentement vers très très rapide. Chúng ta sẽ đọc thử qua 4 lần và các bạn có thể nghe từ chậm cho đến nhanh. Thì với phần khi mà các bạn nghe nhanh thì các bạn không cần phải tự đặt vấn đề là mình sẽ phải đọc được nhanh như vậy. Mình chỉ giúp cho các bạn là nghe quen với cái việc là cái tốc độ nói tiếng Pháp thông thường của người Pháp thôi. Không sao. Le blanc, le noir, le marron, le rouge, le bleu, le vert, le jaune, le rose, l'orange, le violet, le beige, le gris. Encore une fois, một lần nữa. Le blanc, le noir, le marron, le rouge, le bleu, le vert, le jaune, le rose, l'orange, le violet, le beige, le gris. Hai lần sau thì chúng ta sẽ nghe nhanh hơn. Le blanc, le noir, le marron, le rouge, le bleu, le vert, le jaune, le rose, l'orange, le violet, le beige, le gris. Và lần cuối cùng, la dernière fois. Le blanc, le noir, le marron, le rouge, le bleu, le vert, le jaune, le rose, l'orange, le violet, le beige, le gris. Alors, de haut en bas, on a les couleurs suivantes. Từ trên xuống dưới và từ trái qua phải theo chiều tay các bạn thì chúng ta sẽ có các cái màu sắc như sau: màu trắng, màu đen, màu nâu giống như màu nâu hạt dẻ, màu đỏ, màu xanh, xanh da trời, xanh lá cây. Chúng ta hay nói là xanh ve và xanh blue, màu vàng, màu hồng, màu cam. Màu cam thì nó chính là từ trái cam ra, l'orange. Màu tím, màu beige là cái màu hơi kem pha giữa hơi trắng và hơi vàng một chút, hơi nâu nhẹ một chút. Le gris, màu xám. Ensuite, on a des moyens de transport. Tiếp theo chúng ta có các cái phương tiện di chuyển. Ở đây thì các phương tiện thì sẽ có giống được giống cái. Nếu các bạn quan sát thì các bạn có thể thấy là có hai cái xe mà chúng ta hay gọi là xe mô tô và xe ô tô á, thì nó là giống cái. Rồi còn lại đa phần những cái phương tiện khác mà chúng ta dùng để di chuyển hàng ngày thì hầu như nó đều là giống được. Je vais faire 4 fois. Mình sẽ đọc cho các bạn 4 lần. Un train, une voiture, un vélo, un bateau, un autobus, une fusée, une fuseuse, un camion, camion. Các bạn thấy chữ mi đó nó không có rõ lắm, không phải camion là camion. Các bạn tưởng tượng là mình đang nhai cái gì nhồm nhòi vào trong miệng á, camion, un quad, un avion, un scooter, une montgolfière, une moto.
Encore une fois, một lần nữa. Un train, une voiture, un vélo, un bateau, un autobus, une fusée, un camion, un quad, un avion, un scooter, une montgolfière, une moto. Hai lần sau chúng ta sẽ nhanh hơn. Un train, une voiture, un vélo, un bateau, un autobus, une fusée, un camion, un quad, un avion, un scooter, une montgolfière, une moto. Et la dernière fois, và lần cuối cùng. Un train, une voiture, un vélo, un bateau, un autobus, une fusée, un camion, un quad, un avion, un scooter, une montgolfière et une moto. Nhìn vào hình thì các bạn cũng có thể nhận ra được các cái loại phương tiện rồi. Đó là tàu hỏa, tàu lửa, train, rồi xe hơi, xe 4 bánh, rồi xe đạp, rồi tàu thủy, tàu ở trên đi biển. Xe bus là xe buýt mà chúng ta hay nói đó, autobus. Và từ này thì chúng ta cũng có thể rút gọn nó thành là le bus, là chuyến xe buýt đó. Fusée là tàu vũ trụ, phi thuyền. Camion là xe tải, chúng ta hay nói là xe camion á, camion. Rồi quad thì nó là một cái loại xe 4 bánh mà các bạn thấy nó điều khiển giống như là cái tay lái của xe mô tô. Thì mình thấy cái xe này thì thường ở một số các cái khu du lịch thì cũng có thể có. Máy bay, rồi xe máy. Xe máy thì các bạn để ý là chúng ta dùng mô tô thì nó là xe phân khối lớn nhá. Còn mà scooter thì tức là những cái loại xe như ở Việt Nam mà chúng ta hay đi á. Còn ở Việt Nam thì đa phần là động cơ nhỏ, và xe đó thì đối với người Tây thì họ chỉ gọi là scooter thôi. Rồi cuối cùng là khinh khí cầu. Và là thì các bạn nhớ cho mình một việc là xe ô tô và xe mô tô. Tức là chúng ta hay nói bằng tiếng Việt ấy, nhà tôi có xe ô tô và nhà tôi có xe phân khối lớn, xe mô tô. Thì hai cái xe đó trong này chúng ta có, nó là giống cái. Mình nghĩ chắc hiếm lắm thì các bạn mới kể là tôi vừa đi một chuyến đi từ một cái nước nào đó về và tôi đi du lịch bằng khinh khí cầu. Thế thì đối với trong trường hợp mà các bạn dùng thì các bạn nhớ là nó là giống cái. Còn lại các từ khác nó là giống đực. Ensuite, on va passer à des bâtiments ou à des lieux dans la ville. Tiếp theo chúng ta sẽ có những từ chỉ các cái địa danh hay các cái địa điểm ở trong thành phố. On va faire 4 fois và chúng ta cũng đọc 4 lần. Le lycée, l'église, usine, le supermarché, l'hôpital, la banque, le café, la boutique, la mairie, le restaurant, le commissariat de police, la poste, le cinéma. Deuxième fois, lần thứ hai. Le lycée, l'église, usine, le supermarché, l'hôpital, la banque, le café, la boutique, la mairie, le restaurant, le commissariat de police, la poste, le cinéma. Troisième fois, lần thứ ba. Le lycée, l'église, usine, le supermarché, l'hôpital, la banque, le café, la boutique, la mairie, le restaurant, le commissariat de police, la poste et le cinéma. Et la dernière fois plus vite. Và lần cuối cùng thì sẽ nhanh hơn là le lycée, l'église, usine, le supermarché, l'hôpital, la banque, le café, la boutique, la mairie, le restaurant, le commissariat de police, la poste et le cinéma. Vậy thì chúng ta sẽ có lần lượt. Lycée là trường cấp 3. Lycée, le lycée, trường cấp 3. Trường cấp 3 là dành cho các lớp
lớp 10, 11 và 12, chuẩn bị thi tốt nghiệp trung học phổ thông. Église là nhà thờ, usine là nhà máy, supermarché là siêu thị. Marché là cái chợ, còn supermarché là siêu thị. L'hôpital là bệnh viện, banque là ngân hàng. Chúng ta hay nói tiếng Việt là nhà băng, cướp nhà băng, tức là cướp ngân hàng, thì nó là từ tiếng Pháp ra, la banque. Le café, quán cà phê. La boutique là những cái cửa hàng mà tương đối sang trọng một chút. Các bạn tưởng tượng là nếu mà cái sạp hay là một cái tiệm bán quần áo mà trông nó hơi lôi thôi lếch thếch, hoặc là ví dụ như là cái tiệm bán văn phòng phẩm tạp hóa nhưng mà nó không có bài trí, nó không có thiết kế, rồi không có biển hiệu, nó mang tính trưng bày ấy, thì như vậy thì chúng ta sẽ gọi là cửa hàng thông thường. Còn ở đây chúng ta gọi là boutique, là những cái tiệm trông nó có đầu tư về nội thất nữa. Restaurant là nhà hàng, mairie là tòa thị chính. Mairie là tòa thị chính, tức là nơi mà cái người mà đại diện cho chính quyền thành phố, hay là ông thị trưởng. Ông thị trưởng thì người ta gọi là le maire, và mairie là cái tòa thị chính, là cái nơi ông thị trưởng làm việc. Commissariat de police là sở cảnh sát. Poste là bưu điện, là poste. Và cuối cùng là cinema, rạp chiếu bóng, rạp chiếu phim. Cinema thì nó còn có nghĩa là điện ảnh, nói chung ngành nghệ thuật điện ảnh. Ensuite, pour parler des aliments et des boissons. Tiếp theo chúng ta nói về thức ăn và đồ uống. On en a l'eau, le vin, le café, le lait, le thé, le pain, les pâtes, le riz, le saucisson, le poulet, la viande, le poisson, le fromage, les légumes, les fruits, les œufs, le potage, la glace, le beurre. Deuxième fois, lần thứ hai. L'eau, le vin, le café, le lait, le thé, le pain, les pâtes, le riz, le saucisson, le poulet, la viande, le poisson, le fromage, les légumes, les fruits, les œufs, le potage, la glace, le beurre. Troisième fois, plus vite, lần thứ ba thì sẽ nhanh hơn. L'eau, le vin, le café, le lait, le thé, le pain, les pâtes, le riz, le saucisson, le poulet, la viande, le poisson, le fromage, les légumes, les fruits, les œufs, le potage, la glace et le beurre. Et la dernière fois, và lần cuối cùng, l'eau, le vin, le café, le lait, le thé, le pain, les pâtes, le riz, le saucisson, le poulet, la viande, le poisson, le fromage, les légumes, les fruits, les œufs, le potage, la glace et les beurres. Các bạn nhìn hình thì chúng ta cũng có thể đoán ra được, gần như chúng ta sẽ biết đó là cái gì rồi. Nước nè, rượu vang nè, le vin, rượu vang, cà phê nè, sữa nè, le lait, trà là le thé. Mình nghĩ chắc là nhiều bạn đã thấy cái từ này rồi. Ở Việt Nam có một cái thương hiệu trà sữa là Coi Thé, và thé là trà sữa Coi. Le pain, bánh mì nói chung, tất cả các thể loại bánh mì. Pâte là chúng ta hay gọi là mì Ý hay là mì Tây á. Ví dụ các bạn đi ra siêu thị, các bạn mua một cái gói mì như là mì dài, mì ống, mì đũa hoặc là mì xoắn về, thì luộc nó lên rồi sau đó chúng ta sẽ ăn kèm với nước sốt. Thì cái mì đó không thì chúng ta sẽ gọi là pâte. Nó khác với lại mì tôm hay là mì gói, mì trứng của người châu Á thì nó sẽ là một từ khác. Le riz là cơm hay là gạo. Saucisson là các cái loại xúc xích nhưng mà xúc xích khô. Còn mà nếu như xúc xích thì các bạn sẽ có saucisse. Còn đây saucisson là các cái loại mà khô và cứng. Đó người ta hay gọi là xúc xích khô. Poulet là thịt gà, viande là thịt nói chung. Thịt thì có thể thịt bò, rồi thịt lợn, thịt heo, thịt gà. La viande là thịt nói chung.
Le poisson là cá, fromage là phô-mai. Thì từ phô-mai thì cũng từ fromage là một từ mượn từ tiếng Pháp mà ra. Légumes là rau củ. Légumes là rau củ, cà chua, khoai tây, rồi rau xà lách, rau cải các thứ. Les fruits là trái cây. Les œufs, các bạn để ý cái từ này khi chúng ta đọc số nhiều là nó là không phải les œufs mà les œufs. Le potage là các cái loại mà súp nghiền. Rồi glace là kem đây là kem để ăn, glace. Hoặc là chữ glace này còn có nghĩa là băng tuyết nữa. Le beurre là beurre. On vient de finir la première partie pour la prononciation du vocabulaire de niveau 1-1. Chúng ta vừa kết thúc phần đầu tiên của bài phát âm với các cái từ vựng của trình độ A1. La prochaine fois, on va continuer avec d'autres parties. Lần tới thì chúng ta sẽ tiếp tục với những cái từ khác nữa. Vous pouvez essayer à répéter beaucoup de fois et en regardant les images, les dessins, essayez à retenir par cœur les mots sans répéter trop le vietnamien quand vous prononcez des mots. Và các bạn cố gắng là khi mà luyện phát âm về các cái từ vựng này thì chúng ta cố gắng ghi nhận luôn, nhớ được các cái hình ảnh đối với cái từ đó và chúng ta có thể liên tưởng đến cái hình ảnh đó ngay. Như vậy thì chúng ta có thể áp dụng là nhìn vào, quan sát các cái đồ vật trong thực tế, mà nếu như đó là cái từ mà chúng ta vừa mới gặp biết thì chúng ta nhìn nó và chúng ta đọc cái từ tiếng Pháp đó lên. Donc comme ça, vous ne faites pas la traduction quand vous apprenez le vocabulaire. Nếu mà các bạn làm được cái việc đó đều đặn thường xuyên thì các bạn sẽ tránh được cái tình trạng là dịch từ khi học. Thì chúng ta sẽ ít bị phụ thuộc vào các cái ngôn ngữ trung gian hơn. Cái việc mà hệ thống hay cái việc phát triển từ vựng cho tiếng Pháp thì nó hoàn toàn độc lập với các cái thứ tiếng khác. Đặc biệt là khi chúng ta nói, và kể cả là khi chúng ta bắt đầu nghe người Pháp nói thì chúng ta cũng tránh được cái tình trạng là chúng ta cố dịch lại được tất cả những cái nội dung đó để hiểu. Comme ça. Donc ça c'est une méthode naturelle comme des petits enfants qui apprennent à retenir le vocabulaire même ils sont en français. Đây là cái phương pháp học từ vựng tự nhiên, giống như là các bạn tưởng tượng là một cái đứa trẻ con sinh ra ở Pháp thì nó không thể nào mà nó có thể biết hết tất cả những cái từ vựng tiếng Pháp ngay được, và nó cũng sẽ học từ từ. Và cái phương pháp học là nhìn vào hình đó và liên tưởng. Một đứa trẻ con Pháp thì không thể nào mà nó dạy cho nó tiếng Việt xong rồi từ tiếng Việt nó học sang tiếng Pháp. Thì chúng ta cũng sẽ làm tương tự cái cách đó, là chúng ta học y chang như vậy, chúng ta học y hệt như vậy, là nhìn vào cái hình mà chúng ta biết ngay cái từ đó có nghĩa là gì. Comme ça c'est mieux pour votre mémoire. Và như vậy nó sẽ tốt cho cái phần trí nhớ các bạn hơn. Alors par exemple, si vous essayez à faire des phrases, donc vous regardez sur l'image et vous choisir des détails pour parler, comme ça c'est mieux. Cách khi mà các bạn muốn đặt một cái câu hay là bắt đầu tập đặt câu đi chẳng hạn, thì các bạn cũng quan sát những cái hình ảnh và các bạn chọn lọc ra các cái từ vựng phù hợp để các bạn tạo lập câu, thay vì chúng ta cố gắng là dịch các cái từ đó ra tiếng Việt. Comme ça. Merci de votre attention. À la prochaine fois. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết tập này và chúc các bạn học thật là tốt. Alors, à la prochaine fois sur notre chaîne de podcast de Viti Rouge.